Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ chế tạo một chiếc mặt nạ giúp cho các bạn khi đi ra ngoài đường và các bạn đeo cái mặt nạ này vào, nó sẽ giúp cho bạn ngăn chặn những cái giọt nước bắn từ người khác cũng như là những người xung quanh bắn vào phía bạn. Những cái giọt nước bắn này thì nó sẽ chứa những con virus corona, nó gây hại cho sức khỏe. Để chế tạo được chiếc mặt nạ này thì nguyên liệu cũng khá là đơn giản thôi. Các bạn có thể đi ra ngoài tiệm sách và các bạn mua một số các loại tấm nhựa này. Các bạn có thể mua những cái tấm nhựa có kích thước khổ A4 hoặc là kích thước to hơn một chút, khổ A3 thì càng tốt. Đấy, sau đó là các bạn mua về. Trước khi thực hiện công việc này thì các bạn nên vệ sinh tất cả các dụng cụ cũng như là bàn, ghế để chúng ta thực hiện cho nó đảm bảo an toàn. Và các bạn sẽ kiếm cho mình một cái miếng xốp như thế này. Cái miếng xốp như thế này thì càng dày càng tốt. Các bạn không có miếng xốp này thì các bạn có thể sử dụng những cái túi hạt như thế này. Cái túi hạt này người ta thường sử dụng để gói hàng đây các bạn. Thì những nguyên liệu này thì các bạn dễ tìm ở nhà thôi, hầu như là nhà ai cũng có. Cái miếng nhựa này thì mua ở ngoài tiệm sách thì nó đáng giá chỉ có 2.000 đồng một chiếc thôi. Còn đối với tấm xốp này thì sao? Các bạn sẽ cắt cho mình một cái đoạn tầm khoảng 2 cm hoặc là 1,5 cm như thế này. Các bạn cắt dọc ra. Những cái miếng xốp như thế này thì giúp cho các bạn khi đeo lên đầu thì nó sẽ giúp cho các bạn cảm giác nó êm. Miếng xốp càng dày càng tốt nha các bạn. Bạn có thể lựa chọn những cái miếng xốp tối màu một chút để nhìn cho nó cảm giác sạch sẽ hơn. Tiếp theo thì các bạn sẽ đặt cái miếng xốp này lên cái tấm nhựa này và đo kích thước, sau đó là các bạn cắt cái chỗ phần thừa đi. Để dính được miếng xốp lên tấm nhựa này thì các bạn sẽ sử dụng một cuộn băng dính hai mặt. Sau đó là các bạn sẽ dính lên. Rồi các bạn sẽ đặt cái miếng xốp lên và các bạn dính nó vào. Bây giờ mình sẽ bắt đầu tiến hành dính băng dính hai mặt lên cho các bạn xem. Sau khi mình đã nốt cái lớp băng dính hai mặt này ra, tại vì nó có hai lớp dính, thì các bạn sẽ nốt ra và các bạn sẽ gắn cái miếng xốp lên đây như thế này. Như vậy là mình đã tạo xong cái phần khung cho nó cảm giác khi bạn đeo lên đầu nó mang lại cảm giác nó êm ái hơn. Tiếp theo thì mình sẽ sử dụng một loại dây chun. Dây này thì các bạn dễ tìm và mua ở ngoài chợ. Giá thì nó 2.000 một đoạn. Một đoạn này nó sẽ dài tầm khoảng 2 mét, thì các bạn khi mua về các bạn cắt ra như vậy nó thoải mái hơn và các bạn có thể chế tạo được khoảng vài chiếc mặt nạ. Tiếp theo thì các bạn sẽ nốt nhẹ nhàng cái lớp xốp này ra và gắn chiếc dây này vào đây tại một cái điểm góc như thế này để làm dây quai đeo, nhìn cho nó thẩm mỹ một chút. Sau đó là các bạn sẽ sử dụng cái loại ghim sách ấy và các bạn bấm vào đây tầm khoảng 3 cái bấm này là rất là chắc chắn rồi. Các bạn chú ý là khi các bạn bấm vào thì các bạn nên sử dụng cái loại đầu mặt phẳng và các bạn bấm vào cái vị trí xốp như thế này. Khi các bạn bấm vào cái vị trí xốp như thế này thì mặt phía sau của nó sẽ có cái điểm gồ ghề. Cái này nên các bạn nên để ở bên ngoài
Tại vì nếu các bạn để bên trong, khi các bạn đeo lên đầu thì nó sẽ cọ sát vào đầu thì nó gây khó chịu. Nên các bạn cần chú ý khi các bạn sử dụng cái ghim này và các bạn bấm vào để giữ cái dây này. Đầu còn lại thì các bạn cứ làm tương tự thôi. Các bạn cứ lột cái lớp xốp này ra này, sau đó là các bạn nhét cái dây vào ở giữa, nhìn cho nó gọn gàng hơn và nó có chút thẩm mỹ hơn. Vậy là mình đã chế tạo xong một chiếc mặt nạ để che mặt khi đi ra ngoài đường. Nó sẽ giúp bạn ngăn chặn những giọt nước bắn chứa những con virus corona gây hại cho sức khỏe. Bây giờ mình sẽ đeo thử lên mặt và cho các bạn xem nó như thế nào nhé. Để đeo lên mặt thì các bạn cần đeo khẩu trang trước, sau đó là các bạn đeo lên như thế này. Nó khá là đơn giản thôi. Đây. Đấy, các bạn nhìn thấy này, nó khá là đơn giản. Công việc tháo ra tháo vào nó cũng cực kỳ đơn giản, và cái nguyên liệu để chế tạo ra cái mặt nạ che mặt này thì nó cũng khá là rẻ. Tổng nguyên liệu chi phí mình chế tạo ra chiếc mặt nạ này thì nó dưới 5.000 đồng Việt Nam. Các bạn thấy không? Nó khá là rẻ và nó rất là hiệu quả. Khi các bạn đi ra ngoài đường cũng như đi chợ, các bạn mua đồ thì nó sẽ giúp các bạn ngăn chặn được cái giọt nước bắn từ người khác vào mình. Khi các bạn đi ra ngoài về và các bạn tháo chiếc mặt nạ này ra, và các bạn sẽ vệ sinh lại với nước xà phòng hoặc là dung dịch sát khuẩn, sau đó là các bạn phơi khô lên và các bạn có thể tái sử dụng lại chiếc mặt nạ này trong những dịp sau đi ra ngoài. Với tình hình dịch bệnh hiện nay thì những chiếc mặt nạ như thế này và các bạn tự chế như thế này thì nó khá là đơn giản và nó rất là hiệu quả. Mình thấy trên thị trường có những chiếc mặt nạ như thế này người ta bán với giá rất là đắt. Có những cái mặt nạ mà người ta bán tới gần 100.000 hoặc là vài chục nghìn. Trong khi đó chiếc mặt nạ mình chế tạo ra thì giá thành nó chưa tới 5.000 Việt Nam đồng. Vậy tại sao các bạn lại không chế tạo ra một chiếc mặt nạ như thế này, dành cho bản thân mình và dành cho những thành viên trong gia đình hoặc là dành cho bạn bè, để bảo vệ sức khỏe cho chính bản thân bạn cũng như là giữ gìn vệ sinh cho những người xung quanh để tránh lây dịch bệnh. Các bạn thấy video của mình hay thì hãy nhấn ngay vào nút like và nút chia sẻ tới bạn bè, và đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.